Xin chào mọi người. Hello tất cả mọi người. Vinh và Linh đang ở đâu không biết các bạn biết không? Đó. Bây giờ giới thiệu luôn, Vinh và Linh đang ở Nam Hội An. Chắc các bạn đã nghe về Hội An rất là nhiều, nhưng mà lần đầu tiên thì hai anh em mới đặt chân về phía Nam của Hội An. Đúng rồi, thật sự là khi nghe anh Vinh nói là mình sẽ đi đến phía Nam Hội An, em bảo ủa, em tưởng Hội An và Nam Hội An là một, hóa ra cái khu Hội An kia là khu tourist, mình có thể đi mua sắm hay những cái gì đó, còn ở đây là khu người dân sống luôn. Đúng rồi, ở phía đây Nam là phía Nam. Và ngày hôm nay thì hai anh em đang ở resort Vinpearl. Nào giờ nghe về cái nơi này nhưng mà lần đầu tiên mình mới được đặt chân tới đây. Và ngày hôm nay thì dành tặng riêng cho khách mời luôn, Linh, nguyên căn villa. Đây, thật sự là Linh cảm thấy rất là bất ngờ khi Linh được anh Vinh quá là yêu ái là khách mời mà cho hẳn ở một cái villa 3 phòng ngủ. Chắc là bơi lăn từ trên tầng trên xuống dưới cũng không hết phòng luôn á anh. Anh Vinh thì ở villa kế bên. Bây giờ thì hai anh em mời mọi người đi vào trong xem căn villa như thế nào nha. Yeah. Đây, bước vào một không gian Êm ái với chiếc giày. Mọi người ơi. Đây. Trời ơi, Linh đã bảo rồi, lăn từ trên tầng xuống. Ở đâu cũng đẹp. Em rất là thích những cái khu villa nào cái trần nó cao ấy. Đúng. Nhìn nó rất là thoáng và dễ chịu. Đây là phòng khách, rồi mình nhìn ra hồ bơi và thẳng ngoài kia là biển. Biển luôn. Biển xanh cát trắng nắng vàng. Đây là bàn ăn. 6 người ở đây. Mình có cái khu vườn nhỏ bên này. Xinh lắm luôn ấy, kiểu ở đâu cũng có thể chụp được ảnh mọi người ạ. Có mini bar luôn nè. Khi mình nhìn thấy cái thiết kế như vậy là mình biết là sẽ thích hợp cho cả gia đình đi đông người. Đúng rồi. Sau này mình cũng có thể ở được nhiều ngày, tại vì nấu nướng rồi sinh hoạt được. Rồi em phòng nghĩ ngủ là này thì tiện ha, tại vì nằm ngay dưới đất luôn. Nhưng mà phòng trên cực kỳ đẹp luôn anh, phòng master. Phòng trên trời xinh lắm mọi người ạ. Đây, siêu rộng. Căn phòng ngủ thứ hai. Thế là mình để cái phòng đẹp nhất mình show ra sau cùng. Đúng ạ. Phòng này thì có 2 giường ha. 2 giường. Em thấy view nó cũng giống ở dưới nhưng mà là đi có phòng em đi. Đấy. Trời ơi, anh sẽ cảm thấy rất bất ngờ. 1, 2, 3. Chào mừng anh Vinh đến với căn phòng của bé Linh. Đấy, nó rộng ấy ạ. Được cái trần cao á, vào mình thấy rộng thiệt rộng luôn. Anh, cả tivi màn hình LED thẳng tắp. Này giống như một cái căn hộ nhỏ luôn á, là riêng một cái phòng thôi đã thấy riêng. Em mê nhất là phòng tắm. Xinh lắm. Wow, cờ ngơi của công chúa xịn ha. Mọi người thấy đó, phòng tắm rất là rộng. Phía bên này trước khi băng qua tới phòng ngủ là mình có nguyên cái closet để tủ quần áo. Tủ quần áo. Và mọi thứ vật dụng cá nhân đây. Cái sắt. Và được cái là tất cả mình nhìn góc nào cũng có view hết ha. Vâng, đúng rồi. Gần như là nhìn một phát là vẫn là view thẳng ra biển của vườn luôn đó, nhìn thấy cả hai. Anh Vinh thì thích là mình sẽ có một cái ban công để đi ra ngoài ngắm biển nữa. Ban công siêu to khổng lồ. Thư giãn thiệt. 5 giờ sáng anh em mình dậy ra đây chụp ảnh hoàng hôn đi. Lâu lắm rồi hai anh em mình không gặp nhau. Anh ơi, bình minh chứ nhỉ, sao lại hoàng hôn đúng không? Ảnh 5 giờ sáng là bình minh mà ta. Bình minh. Đúng rồi. Mà lâu lắm rồi không gặp nhau nhớ. Dạ, nhớ lắm ạ, 2 tuần. 2 tuần lâu dã man. Không gặp nhau mọi người ạ. Đó. Lần đầu tiên mới ngắm được biển Hội An luôn á. Để Vinh lát hồi xuống tắm biển Hội An xem sao. Ở đây có thấy cát trắng. Bể bơi rộng quá nè, Bun Bà Ti cũng có 2 anh em. Lại là một câu chuyện buồn. Đây là câu chuyện buồn. Trải nghiệm đầu tiên ngày hôm nay hai anh em đi River Safari. River Safari. Nghe hấp dẫn không? Ơi. Mình đi safari ngắm thú nhưng mà trên một dòng sông. Lần đầu tiên cuộc đời trải nghiệm thôi. Đây thì chào đón được một em bé Linh Dương sừng kiếm con ạ. Mới có 2 cái sừng nhỏ nhỏ. Mới nhú lên ạ. Vì đặc biệt cặp sừng của các bạn này chỉ mọc duy nhất trong đời là một lần thôi. Khi mà bị gãy đi thì sẽ không mọc lại sừng mới được ạ. Và sinh ra là bạn đã bắt đầu nhú sừng rồi ạ. Ngôi nhà tiếp theo đây là các bạn Linh Dương sừng mát ạ. Ở tại đây bên em cũng chào đón được 2 bạn Linh Dương con nha, khoảng là 3 tháng tuổi ạ. Đặc biệt các bạn này thì ở ngoài tự nhiên đã bị tuyệt chủng vào 20 năm về trước rồi. Vào năm 1999 á, chỉ còn tồn tại trong những khu bảo tồn ạ.
Dạ vâng, bên tay trái là ngựa vàng đồng bằng. Cái bài này có một biệt danh là siêu vòng 3 đấy ạ. Vì có một vòng 3 rất là căng tròn và quyến rũ ạ. To thật. Cái cảm giác mà mình ngồi trên sông rồi mình đi thuyền ngắm rất là thích. Và chưa bao giờ được trải nghiệm cái này. Cảm giác dễ chịu ấy, kiểu hòa mình vào thiên nhiên. Mát nữa ha. Hồn nhiên như cây Dạ cỏ. vâng, anh chị mình có thể quan sát bản tiếp theo ạ. Cái bạn này là cái bạn ngôi sao. Dạ, anh chị nhà mình có biết bạn nào là bạn đực, bạn nào là bạn cái không ạ? Có sừng là được ạ. Dạ vâng, đúng rồi ạ. Bạn đực là sẽ có sừng và mỗi năm thì các bạn này sẽ thay sừng một lần ạ. Bên tay trái đây là các bạn Giang Sen, thường có tên gọi khác là cò lậu ạ. Và bên cạnh đó là các bạn Thiên Vịt trời Cardona và các bạn Thiên Nga. Kế bên đó là loài chim to lớn nhưng mà không hề biết bay. Đà điểu. Là các bạn đà điểu. Dạ vâng. Thu cao cổ luôn. Dạ anh chị nhà mình có biết bạn nào là bạn đực, bạn nào là bạn cái không ạ? Em nghĩ là bạn Thu cao cổ hay là đà điểu? Bạn đà điểu đó. Đà điểu nào đực đó hả? như là đực là con lông đậm hơn đúng không chị? Dạ đúng rồi, bạn đực là bộ lông màu đen đấy chị. Giỏi quá ta. Còn bạn cái là bộ lông màu xám á. Thu cao cổ với lại đà điểu thì ở chung nhà với nhau được. Dạ đúng rồi ạ. Vì các bạn này thường rất là hòa đồng ạ. Ủa nhưng mà còn loại này nữa Kế nè. bên đó là bạn Liên Dương sừng xoắn á. Dạ bạn đực là sẽ có cái sừng xoắn như chân ốp như vậy ạ. Còn bạn cái thì sẽ không có sừng. Phía trước của anh chị thì là các bạn lớn thứ hai sau voi ạ, 4 bạn tê giác trắng ạ, đến từ Nam Phi ạ. Nên các bạn này đang tắm bùn đấy, anh chị mình có thể quan sát nhỉ? Như kiểu đi spa ấy nhỉ? Dạ đúng rồi. Thường thì lớp da của bạn này rất là dày ạ, khoảng là 5 cm. Vì thế nên là bạn thường rất là thích tắm bùn để bảo vệ làn da của mình, giống như là kem chống nắng vậy ạ. Để bảo vệ làn da của mình ạ. Ghê thật chứ. Khi mà các bạn này trưởng thành thì trọng lượng của bạn lên đến 3,5 tấn ạ. Và mỗi ngày thì mỗi bạn sẽ tiêu thụ là 100 kg thực vật ạ. Xỉu. Ăn chay không à? Không ăn thịt. Dạ, ăn cỏ ạ. Ăn cỏ. Anh chị mình có thể quan sát những bó lá cây được treo lên cao kìa. Đây là lá keo gai, thức ăn chính của bạn hươu cao cổ ạ. Anh chị nhà mình có thể quan sát bản tiếp theo nè. Đây là bạn Thiên Nga đen ạ. Thiên Nga đen à. Wow. Anh chị mình có thể quan sát kìa, bạn đang gấp những cái cỏ kia để làm tổ của mình ạ. Đẹp sang chảnh em nhỉ? Dạ, thanh xả. Nhưng em mình vậy đó. Bên này là hồng hạc. Anh chị mình biết bạn gì đấy không ạ? Phải hồng hạc không? Con không phải Thiên Nga. Không phải ạ. Ủa con đẹp này quá. Là con cái cổ cái mỏ màu hồng hả? Hồng hạc. Hồng hạc. Dạ, bạn hồng hạc á. Mình có thể quan sát khi mà các bạn đi ngủ là bạn sẽ ngủ đứng một chân và ngã cổ ra phía sau để giúp cho các bạn tiết kiệm năng lượng và giải nhiệt thân thể của mình ạ. Đứng kìa kìa mấy con ngủ kìa. Dạ anh chị nhà mình có biết các bạn này là có tuổi thọ được bao nhiêu năm không ạ? 12 năm. Tuổi thọ các bạn khá là cao ạ. 12 năm. Khoảng là 70 năm ạ. Ui. Khi mà trưởng thành thì chiều cao của bạn khoảng là 1m2 đến 1m45 ạ. Ủa vậy là mấy em này là nhỏ. Dạ. Wow. Và đây là loài to lớn nhất trong 6 loài ngoài trên thế giới ạ. Bé Linh sẽ thích tiết mục này. Anh Vinh đã được làm ở Phú Quốc rồi. Bé Linh thì chưa được. Bây giờ bé Linh sợ rồi, không dám cho ăn luôn. Đây nè. Hiền đúng không anh? Nó chỉ ham ăn thôi em ơi. Không thích mình đâu. Thoải mái. Em có đồ ăn là nó sẽ nice với mình à. Ăn nhanh quá. Đây bạn này nữa, cho bạn này ăn. Đây. Cao quá. Đây nè, selfie nè. Anh có kinh nghiệm rồi. Đây, thích vô, không sao đâu. Đây. Em đi rồi. Nhanh lên, ăn đi. Ở bên phải nhà mình đây là nhà Việt đó. Có rất là nhiều loài đặc sắc. Anh
anh chị mình có thể an toàn đây, mình có thể tự tay cho các bạn ăn. Và mình chỉ cần đưa thức ăn ra thôi là bạn sẽ tự bay đến. Em cũng sợ luôn. Em không dám Dạ con không cừu sao đâu. chị ơi, ở đây trong này là các bạn rất là hiền, bạn rất là thân thiện rồi. Mình chỉ cần đưa thức ăn ăn ra thôi, bạn sẽ không mổ đâu. Các bạn trong này rất là hiền. Trong này anh chị mình có thể nói với các chị trong này á, mình có thể bỏ vẹt lên tay hoặc là lên mũi rồi mình chụp ảnh á. Ở phía bên tay trái anh chị mình tham quan nhà bè xong thì mình có thể di chuyển qua đảo văn hóa dân gian, các làng nghề truyền thống á. Chạy đây thì anh chị mình xem các show diễn này xong thì mình có thể trải nghiệm các làng nghề trong này như là làm gốm á, dệt vải tơ tằm, hoặc có thể làm giấy gió, in tranh đồng hồ. Rất là nhiều làng nghề trong này để cho anh chị mình có thể tự tay trải nghiệm và đem về những cái bức hình kỷ niệm á. Dạ rồi, tàu cũng rất là bé thôi, anh chị mình vui lòng kiểm tra lại hành lý và tư trang trước khi rời khỏi tàu. Cảm ơn anh chị, chúc anh chị nhà mình có một chuyến tham quan thật là vui vẻ. Hẹn gặp lại anh chị mình lần sau ạ. Cảm ơn. Bây giờ mình sẽ đi vào thăm làng nghề truyền thống. Nghe rất là thú vị. Anh Vinh chưa có đi làng nghề nhiều. Em chưa bao giờ Hồi nãy hai anh em mình viết ở trên cái giấy thì Dạ. bây giờ mình sẽ tìm hiểu thêm là tại sao có cái giấy đó. Ở đây người ta gọi là giấy gió. Giấy gió. Đây, thì đi vào trong thì để tìm hiểu sâu hơn. Dạ. Về cái giấy đó làm được rất là nhiều thứ nha. Mình viết nè, làm lồng đèn nè, ngay cả làm mặt nạ nữa. Thôi, đây là mặt nạ. Thì anh chị vừa lúc nãy mới viết thư pháp là cũng trên nguyên liệu là giấy gió. Và giấy gió này cũng được ứng dụng rất là nhiều. Như đây là giấy làm là mặt nạ giấy, Mặt nạ giấy. Và các bạn ở đây là dùng cái tờ giấy gió dán lên cái Maracan có mặt nạ sẵn, sau đó thì các bạn sẽ tự vẽ và tự tô màu lên. Chẳng hạn như phía trước mặt anh đây là những cái mẫu mà các bạn có vẽ sẵn ra, hoặc là những em nhỏ tới đây rất là thích, mấy em có thể ngồi đây là tự vẽ tự tô màu. Mình tham quan toàn bộ khu thì 550.000 một vé, rồi người già và em bé thì 410.000 là giá vé vào cổng. Bên trong này là quy trình làm giấy gió. Thì ở đây là nghệ nhân thợ nghề Vũ Thị Trâm thì đang làm công đoạn là trao để làm những cái tờ giấy gió trước mặt anh đây ạ. Anh có thể lại sát hơn để quan sát kỹ ạ. Giấy gió đây là làm từ cây gió là ở bên kia đấy anh. Cây gió. Cây gió này người ta chỉ lấy cái thân thôi, tức là lấy cái vỏ đấy, còn cái thân là mình không có dùng. Sau đó là về ngâm mềm đi rồi đi nhả nhuyễn bỏ vào trong cái tàu xe này cùng với lại cái nhựa của cây mò. Nhờ cái nhựa của cây mò mà những cái tờ dán này nó không dính vào nhau, và cứ từ đầu mũi đến cuối mũi thì khoảng một chồng như thế này. Người thợ sẽ đem đi ép. Đây là làm thủ công cho nên là làm bằng tay đấy. Và sau đó là đem dán những cái từ như thế này đây, không phơi ngoài nắng anh nha. Cái gió này Thôi trong mát thôi. Những cái sản phẩm do chính mình phải làm ra. Anh Vinh thích cái này là tại vì bảo vệ môi trường. Hoàn toàn là bảo vệ môi trường. Không dùng hóa chất hay phẩm màu gì cả. Giấy gió dán nguyên chất là như thế này đi ạ. Đây là tờ giấy nguyên chất. Còn nếu mà những cái anh chị nào thích thì người thợ ở đây sẽ pha màu ra. Chẳng hạn như là từ thân của cây sậy thì nó sẽ có màu hơi đà như thế này. Đây. Đẹp. Còn bên này giấy gió được ứng dụng để làm tranh đồng hồ. Tranh đồng hồ thì nó có từ rất là lâu đời rồi. Thì đầu tiên cái tờ giấy gió nó nguyên liệu như thế này. Người thợ sau đó phết lên một cái lớp sò điệp. Wow, đẹp. Nó sẽ trắng lên. Đẹp quá. Mình có thể nhìn rõ hơn ạ. Nhờ cái lớp sò điệp này mà sau khi người thợ mà như đây, như đang là quét những lớp son này lên thì nó sẽ làm sáng bừng cái tờ giấy điệp này lên. Tại sao lại là tranh đồng hồ? Là từ cái vùng tên Đông Hồ hay sao? Ở ngoài Bắc nó có cái làng Đông Hồ. Làng Đông Hồ. In tranh từ xưa đến giờ. Dạ. Chú đây là người ở Bắc Ninh vào đây luôn. Đúng rồi, ngoài Bắc Ninh đấy. Dạ.
xong show về bến ở sân khấu Thủy Đình là anh Vinh bị bất ngờ luôn. Anh Vinh không nghĩ là dàn dựng công phu như vậy và coi nổi hết da gà. Mới đầu em nghĩ nó chỉ là một cái show bình thường chứ không nghĩ là kiểu về từ trang phục, âm thanh và đạo cụ, diễn, đạo cụ, âm nhạc. Mình có thể thấy được văn hóa của người miền Trung, đặc biệt là người dân miền biển, họ sinh hoạt đời sống như thế nào, từ tâm tư tình cảm. Mình thấy một cái bức tranh thiệt là sống động luôn đó, rất là hay. Đúng một bức tranh cuộc sống hàng ngày của họ luôn, rất là đặc sắc và thú vị mọi người ạ. Mà anh Vinh thấy Linh lúc mà xem là Linh múa theo. Tại vì là ở đây có rất là nhiều cái đoạn múa và bài múa hay. Và Linh biết hết trơn luôn. Dạ em có biết múa chuông này thì như có, nhưng mà công nhận là xem đã thật và em thích những cái đoạn múa nhất. Okay. Đúng rồi ạ, nghĩa là chương trình về bến lấy cảm hứng từ miền sông nước của người miền Trung, cho nên là những cái bộ quần áo mấy chàng trai ăn mặc hay là những cái bộ quần áo của những cái bạn nữ, diễn viên nữ á, là được lấy cảm hứng từ cái miền sông nước miền Trung đấy. Tiếp theo mình bây giờ tiếp theo mình sẽ đi vào bên trong tham quan các làng nghề. Mọi người ơi. Linh. Con gì đấy ạ? Con nhộng đó. Con nhộng được lấy từ những cái cuốn nào? Nhộng này là bị hâm chín rồi. Nhưng mà lấy cái tơ ở ngoài xong mà con nhộng ở trong. Lấy hết ta là nhộng đây này. Mà là chết luôn rồi tại vì đúng nóng rồi đúng không? Dạ. Vô nước sôi mà thơm nhỉ. Bữa nay làm nghề quay tơ đây nha. Sợi tơ nhìn như vậy mà rất là chắc ha. Nó lâu đứt ha. Dạ. Còn nó đứng hoài còn nó không đứt luôn. Rồi xong nếu mà mình muốn có những cái màu sắc khác thì mình nhuộm sao? Dệt xong rồi nhuộm. Dệt xong rồi nhuộm. Dạ. Dệt ra vải rồi mình muốn nhuộm bao nhiêu mình nhuộm. Cái này mình sẽ làm thường thì mình làm bao lâu là mình sẽ làm ra được thành phẩm? Rồi mình mới qua công đoạn quay lõm rồi mới cưỡi lên, qua không cưỡi rồi mới dệt được con. Dạ. Thì là mình sẽ làm đầy cái này hay sao? Dạ. Đúng rồi, cái này khoảng 3 chẻ này, 3 lạng tơ là mình lấy ra. 3 lạng tơ. 3 lạng 3 chẻ. Dạ. Lấy ra là người ta bên dệt đó người ta mới lên máy và người ta mới dệt được. Sao nó chắc vậy ạ? Trước khi mà đun nóng thì nằm bên này nè. Cái này là chưa bỏ vô đó con. Chưa bỏ vào nước sâu. Cầm lên được không? Cái kén. Đây nè, mọi người thấy cái kén nè. Kén thật. Kén này xong rồi bởi vỏ vô nước sôi. Nước sôi rồi mình kéo sợi tơ ra. Wow. Ai lụa tơ tằm không? Chuyển nghề. Ngồi này cả ngày cũng được. Thôi đi cả ngày. Đi. Thôi đi thôi, đi xem tiếp. Cảm ơn cô. Cảm ơn con. Để có những cái tủ kéo mà chúng ta đem ra ngoài kia để kéo sợi ạ, là đầu tiên chúng ta sẽ nuôi con này. Và muốn có con này thì đầu tiên là vòng đời của nó sẽ ở đây. Từ những cái con ngài này ạ, nó sẽ giao phối với nhau và đẻ ra những cái trứng. Đây ạ, những cái trứng nó sẽ bé như thế này, hay nó nở thành những con tằm cũng bé. Anh tưởng tượng là nó giống như cái con lan quăng trong nước vậy. Và sau đó nó sẽ nằm khoảng 8 đến 10 ngày, cái bắt đầu nó sẽ nở thành những cái con tằm này. Đây. Và con tằm này nó sẽ ăn lá dâu trong khoảng là 25 đến 27 ngày ạ. Anh có thể cầm thử ạ. Nó hiền lắm ạ. Nó không có như các loài sao khác, nó không có nước. Đây ạ. Linh ơi, Linh cứ dám. Không. Không sao, Chị cũng cầm hiền. không ạ? Không ạ. Mà nhìn rất là sợ, nhìn nổi da gà hết rồi. Khi mà nó trở thành tầm chín thì cơ thể nó sẽ không có xanh như thế này nữa, mà cơ thể nó sẽ chuyển sang màu vàng vàng, vì giống tầm mà chúng ta đang nuôi là giống tầm vàng ạ. Đây. Đây ạ. Đây là những tủ kén ạ. Trời. Và khi mà nó nhả tơ từ ngoài vào trong, nên sau khi nó nhả xong tất nhiên là nó sẽ nằm trong đó. Và nó nằm trong đó khoảng 8 đến 10 giờ đồng hồ thì nó sẽ hóa thành những con nhộng mà anh đang nhìn thấy. Rồi. Và nếu như mà chúng ta đem cái tủ kén này đi lấy tơ thì những con nhộng đó nó mới chết. Còn nếu chúng ta không đem đi lấy tơ thì con nhộng đó nó sẽ hóa thành những con ngài này. Và bắt đầu nó phá cái kén, nó chui ra ngoài, cái nó tìm bạn đời nó giao phối và đẻ trứng. Vì giống này là thuộc giống bướm đen nên nó sẽ không có bay, nó chỉ có tìm bạn đời giao phối và đẻ trứng. Ví dụ như nơi nó là nơi nó phá kén chui ra là nơi trên cái né đó thì nó sẽ tìm cái bạn đời nó gần đó thôi, chứ nó không có bay đi đâu hết. Không. Nhưng mà cái ngành nghề tơ tằm của mình tới bây giờ vẫn được duy trì và vẫn được ưa chuộng. Dạ. Cái vải tơ tằm. Dạ. Đúng không? Dạ, hiện tại là có những cơ sở ví dụ như ở Lâm Đồng, Bảo Lộc ấy ạ, là chính là những cái kén này chính. Còn cái nghề thủ công này thì hiện tại là ít rồi. Dạ, nên ở trong khu đảo văn hóa dân gian này là
tập hợp tất cả các nghề thủ công truyền thống lại để giới thiệu tới quý khách đấy ạ. Chứ như bây giờ là người ta làm công nghệ hết rồi ạ. Dạ, ít người làm thủ công như thế này. Trời, lần đầu nghe chân tơ tằm luôn anh Vinh. Tức là mình có thể lấy từng sợi để làm vải, còn không thì mình cho tất cả tằm vào một cái mảng lớn. Mềm quá. Ồ, thích quá hả? Thích. Còn cái này là đun sôi đó anh. Nhưng mà cái này chỉ một tấm mỏng thôi. Còn ví dụ như anh đun một tấm dài á thì nó sẽ mềm hơn, nó sẽ to hơn. Như cái này là mình bán bao nhiêu? Dạ, cái này hiện tại là ví dụ như ở ngoài thị trường ấy ạ, thì bông của nó sẽ duy trì ở giá là khoảng 4 đến 5 triệu một ký bông. Chúng ta sẽ tính thành phẩm đó là trên cái ký bông với lại tính trên cái. Vậy là giá thành cũng cao đó. Dạ, hàng giá cao cấp. cũng tương đối cao. Và hàng cao cấp đó anh, nó cũng tương đương với các giá trị cũng như nệm bên nệm như đây. Nhưng mà được cái là tại vì tất cả là mọi thứ làm bằng tay và rất là thủ công á. Dạ. Thành ra làm cái công nhiều. Đắt hơn cái chăn hiện tại. Cho nên đang ở nhà. anh thấy là quá xứng đáng. Anh Vinh định làm cái gì nhỉ? Vinh chắc làm cái chén cái tô gì đây nè. Đây là mình thử cái kiểu làm gốm của người miền Nam chứ không phải kiểu Bắc Bộ. Nhìn vậy thôi không hề dễ đâu nha các bạn. Này là chắc mình phải làm quen hả? Làm cho nó quen chứ mới vô thì Ta-da! đây. Trời của anh Vinh xinh đấy. Của em đẹp hơn. Em thích nhỏ nhỏ xinh xinh. Em không hiểu sao em có thể làm ra to như này. Thành quả của hai anh em. Có cái người mặc đồ thấy có vẻ như là hoành tráng ngồi bên trong là như thế nào em biết không? Em không biết, tại vì là cái bộ đấy có thể có nhiều dân tộc Tày, dân tộc Mèo. Đó là một cái điều rất là hay, là mỗi một cái ngành nghề và những cái văn hóa đặc trưng của mỗi vùng miền khi mà đem vào đây, người ta đều mời những cái nghệ nhân và những cái người đến từ cái vùng miền đó để vào đây để làm sao mà đưa được cái văn hóa đó đúng chất và thuần túy nhất. Cho nên là mọi người sẽ không có cảm nhận là nó giống như là giả bộ hay là mà nó là thật. Đúng rất là thật và gần gũi. Rất là thật và mà hầu như là tái hiện được gần như bản gốc luôn ở mỗi nơi văn hóa Bắc Trung Nam. Hồi nãy show đầu tiên mình xem cái show Đức là show miền Trung. Show miền Trung. Xong cái vừa rồi là sau đó là show miền Bắc. Show miền Bắc là em cũng giải thích được cho anh Vinh thấy được những cái ca múa kiểu dân gian mình rất là thích. Dạ vâng, đúng rồi. Và sau một buổi sáng đúng trải nghiệm không hề mệt tí nào, đi tham quan rất là vui. Thích ha? Thích. Nhưng mà chiều nay mình làm cái gì đó nó sống động, hoạt động nhiều hơn đi. Chơi cảm giác mạnh này, đi bơi. Rất là trông chờ mọi người. Trò chơi này chỉ có 65 giây thôi nhưng mà cũng rất là gây cấn. Vinh thì mọi người biết là Vinh chơi nhiều lần rồi. Để hỏi bé Linh trước, bé Linh cảm thấy sao? Thật sự là em kiểu lần đầu là em không dám mở nóc, lần đầu là mình thử trước xem có dám cầm máy quay không. Lần hai lại vẫn muốn chơi tiếp, tự bị cuốn chơi.
Chơi 2 lần lận. Rất ok rồi, đến bây giờ tim em vẫn đập. Cái tốc độ quá nhanh, đúng như là cái trò chơi luôn. Nếu mà so sánh cho Vinh thì Vinh so cái này với lại Phú Quốc thì Vinh thấy Phú Quốc ghê hơn một chút gì, tại vì dài hơn. Cái này thì chỉ có 65 nhịp nhanh hơn. Phú Quốc thì là mình ngồi phía dưới, cái đường ray thì là mình ngồi trên, còn cái này là cái đường ray ở trên, mình ngồi thì mình thọc chân xuống, khác nhau cái đó. Mình thôi đã cảm giác mạnh thì chơi ghê như nhau hết, mà cái này sẽ nhẹ nhàng hơn cái Phú Quốc. Ôi, chị em không đỡ chơi này nha mọi người. Yeah mọi người ơi, và bây giờ thì Linh không chơi, Linh sẽ cổ vũ anh Vinh tại trò này. Chắc Linh phải cần thay một cái quần khác thật đấy mọi người ạ. Chúc anh Vinh may mắn. Anh Vinh chưa chơi cái này bao giờ. Cái này là cao nhất Việt Nam mình luôn, 85m. Bằng một tòa nhà đấy anh. Cố lên anh. Sao ngày hôm nay mình sao vậy ta? Mình phải đi ra hỏi anh Vinh ngay từ hiện trạng hoạt anh Vinh một cách không ổn. Ôi anh Vinh. Ôi ơi, ôi. Ủa sao lại có 2 Linh Ca ở đây lận? Anh Vinh vẫn không ổn lắm mọi người ạ. Rất là đã. Kiểu giống như là mình đang mơ mộng ngắm cảnh gì đó, đùng một phát rớt xuống. Ôi nhưng mà em nhìn xấu quá, em cũng không dám cho em nhìn cái chân ấy. Nó bị nhấp. Nó nhấp cái chân lên vậy nè, là cái tim mình ở đây là thôi gì trong người mình là nguyên những gì tim gan gì chắc tung hết ra ngoài luôn. Em nhìn anh rất vui. Nhìn ở dưới, nhìn lên thấy anh mình chơi rất vui mọi người ạ. Mặt vẫn còn nhăm nhở kiểu chứ. Dã man thật. Nhưng mà đã lắm. Anh không dụ được em đâu. Anh Vinh không dụ được em đâu. Yeah mọi người ơi. Em một ca bằng tấm thảm. Sau khi chơi cảm giác mạnh đã đời, giờ mình phải nhúng nước thôi cho khỏe, nóng quá. Nóng nha. Nhưng mà anh Vinh tưởng là đi qua công viên nước là nhẹ nhàng thôi, nhìn không có nhẹ nhàng vậy đâu. Nó không có nhẹ nhàng một chút nào mọi người. Hôm trước em chơi thử một cái ngắn hơn đã sợ rồi anh Vinh. Đi. Đi thôi. Tức là bây giờ anh Vinh chắc là không nói nổi luôn, tại đây la nhiều quá. Đây thì nên phải nói hộ. Thật sự là được thử tất cả các trò gần như là bé sợ ở đây. Mà là lúc đầu em chơi sợ thật, nhưng mà về sau cảm thấy rất thích ý. Có thể ngày mai em chơi lại cũng được luôn, nhưng mà bình thường là em đi chơi mà là em không bao giờ đi chơi hết trơn. Hôm nay là có anh Vinh là kéo em đi để quay chương trình để trải nghiệm thử xem thì mới biết. Đi chơi phải thử thì mới biết. Công nhận là rất đã. Cũng chính là nhờ các bạn xem cho nên tụi mình mới ráng để coi và trải nghiệm thử, là thành ra là mình cũng vượt lên chính mình luôn, chứ cũng không phải hay ho gì lắm đâu. Mọi người phải ủng hộ và xem được nhiều tập trải nghiệm của anh Vinh cũng như là nhiều khách mời khác để xem mỗi tập đều có một thú vị. Xong rồi các bạn cũng phải tới đây rồi trải nghiệm riêng cho bản thân mình để mà biết được cái cảm giác thật khi mình chơi ở ngoài như thế nào. Rất thích luôn mọi người, có nghĩa là kiểu chưa bao giờ được trải nghiệm mà chơi cùng với các anh mà đông còn vui hơn. Mọi người ơi, sẽ có rất là nhiều ảnh meme hôm nay của Linh và anh Vinh trong clip này. Đây là tiết mục đặc sắc nhất vào buổi tối. Hai anh em đang ngồi ở cạnh dòng sông xem 3D, show 3D và ăn tối. Thực đơn hôm nay rất là ngon luôn. Và cái chỗ ngồi của Vinh thì rất là VIP. Show này mình có thể thấy được các câu chuyện cổ tích, các câu chuyện dân gian được tái hiện lại trên màn hình.
Truyền thuyết thánh giống là đang tới truyền thuyết thánh giống. Đứa bé 3 tuổi mãi chưa biết nói. Hay quá ha, từ sáng tới giờ là mình bao nhiêu trải nghiệm luôn á. Không có cái nào giống cái nào cũng rất đặc biệt. Mỗi cái đã có một cảm giác riêng. Không cái nào giống cái nào hết trơn. Đây mọi người xem thực đơn của bên ngày hôm nay nha. 6-7 món tổng cộng. Ăn no nê luôn. Ăn và ăn Linh à. Anh em mình. Thì mình lăn về phòng rồi anh ạ. Trời ơi, bên ngày anh em ăn chơi. Nhưng mà cả chiều nay mình chơi cả một buổi chiều như thế là đốt calo rồi anh. Nhưng mà anh bị tăng cân á. Lúc mà lên anh tăng cân thì anh mới có sức để quay mọi người xem, nhưng bây giờ không ăn làm sao mà có sức. Mọi người ạ, Linh với anh Vinh Linh tăng đúng 1 cân. Nguyện đúng 1 ngày hôm qua. Và sáng nay ăn tăng đúng 900 lạng đúng không anh? Ừ. Đúng rồi. Trong khi hôm qua ở nhà em cân em có 42 kg à? Có bằng chứng ở nhà khỏi chối cãi. Đây là nhà hàng Riverine. Nãy giờ đồ ăn rất là ngon và trình bày quá đẹp luôn Linh ha. Dạ. Anh bất ngờ luôn á. Tại vì anh Vinh sẽ có sự so sánh. Tại vì anh Vinh đi Vin Wonder ở nhiều nơi. Giống như Nha Trang anh Vinh cũng đi, Phú Quốc anh cũng đi. Và thực sự là mỗi nơi đều có những cái riêng để mình trải nghiệm hết. Em thì chưa đi. Tức là cái mô hình chung vẫn là công viên giải trí, mà theo theme park là có nhiều cái hoạt động và cũng tương tự như là có một vườn thú là công viên nước, nhưng mà mỗi nơi đều có những cái trò đặc trưng riêng. Ví dụ như là cái tuột của anh Vinh hồi chiều mà chơi là 85 m, tương đương với 22-23 tòa nhà cao tầng. Đó là cái điều đặc biệt ở đây mà những cái Vin Wonder khác không có. Đó cho nên là anh đi, thật ra là nghe nói Vin Wonder mà đi mỗi chỗ mỗi khác nhau hết trơn. Em mong là em sẽ có nhiều cơ hội để trải nghiệm các Vinpearl ở nhiều nơi như Nha Trang và Phú Quốc. Tại vì đây là lần đầu em đến Vinpearl Nam Hội An. Thì em đã thấy thích sự này rồi, thì em không biết là các Vinpearl khác như thế nào để em cũng có thử sự so sánh giống anh Vinh, xem mỗi người có cách cảm nhận khác hay không. Và mọi người nhớ là phải tiếp tục đón xem những cái hoạt động tiếp theo nữa. Bởi vì ngày mai Vinh và Linh sẽ quay trở lại Hội An. Hội An thì là mọi người đều đi nhiều lần rồi, nhưng mà lần này trải nghiệm với Linh lại là một cái trải nghiệm mới cho anh Vinh. Lần nào Linh được đi với anh Vinh cũng là một trải nghiệm mới của Linh, đi đến nơi mà những nơi mà chưa bao giờ được trải nghiệm. Anh Vinh nghĩ đó là cái mấu chốt á. Nhiều khi là cái nơi đó là quen thuộc, nhưng mà mình đi với ai, mình trải nghiệm cái gì nó cũng thành một cái mới. Mỗi câu chuyện nó lại là một cái mới. Ok, và mọi người ơi, mọi người hãy đón xem tập 2 của Linh và anh Vinh. Cả hai anh em sẽ cùng trải nghiệm đến Hội An với những câu chuyện và những địa điểm quen thuộc, nhưng những câu chuyện mới và thú vị hơn. Thì mong mọi người đón xem nhé. Bye bye. Ôi, bạn này cao lớn quá. Bạn... Đồ ăn này ngon hơn nè. Quả này cũng là hết hồn thật đúng không anh Vinh? Bạn này ăn nhiều rồi.